Bữa nay mời bà con ăn đám giỗ với hai cha con của mình nha. Hôm nay thịt khô vịt trứng nè. Cái này là mình nhờ một chị bạn nấu giùm. Bả kho ngon lắm, bả là thợ nấu mà. Mình vừa dỡ cái bịch ra là thơm phức luôn. Nguyên một cái miền Tây thân yêu. Ngày Tết nó đập trong mặt cái mùi thịt khô vịt đó mọi người. 와, 한번 만드세요. 이거 맛있어요. 이거 드셔보세요. 와, Bả kho bằng nước dừa 100% luôn, cho nên là nó ngọt ngay luôn mọi người ơi, nó đã đậm đà luôn. Cái này nhớ hồi xưa chan một tô, bới một tô cơm ra sau hàng ngắt trái ớt ăn, ngồi ăn, trời ơi, ăn với dưa cải á. Cái này là bò kho hay gì nè. Tại vì bên này á mình có gì nấu đó thôi chứ không có làm giống như bên Việt Nam được. Không có hủ qua để mà dùng thịt đó. Hôm nay là ngày giỗ của Ba Tiên. Thì bên Việt Nam là có cúng ở nhà của bác Bảy nữa. Nhưng mà ba của Tiên hiện giờ là không có ở bên Việt Nam mà theo Tiên qua đây rồi. Theo từ hồi lúc mà Tiên mới lấy chồng lận. Đi coi thầy ở bên Việt Nam cũng nói như vậy, mà thầy ở bên Hàn Quốc cũng nói vậy luôn mọi người. Cả hai người thầy ở hai đất nước đều nói y chang nhau luôn. Cho nên là tới ngày giỗ thì thầy kêu mình là một mâm cơm như vậy nè, cúng ba. Thì ba bữa này ăn chứ ba không có bên Việt Nam mà ăn đám giỗ bên Việt Nam được. Cho nên là năm nay là Tiên bằng mâm cơm cúng. Đây là tôm xào bông cải với lại cà rốt sắc đẹp ghê không? Ăn con tôm. Thằng Tây Hô bữa nay thứ bảy á, nó ở nhà nó chơi ngoài sân à. Ngủ ăn cơm chung không chịu ăn. Bả kho thịt sao mà ăn ngon dễ sợ luôn trời. Ăn cái trứng này. Thì ba Tiên mất hồi năm Tiên 12 tuổi. Bây giờ là 27 tuổi. Cũng 15 năm rồi đó mọi người. Ba mình mất cũng 15 năm rồi. Nhưng mà ba vẫn theo mình ở bên này để phù hộ cho con gái làm ăn phát đạt nha ba. Trời ơi, làm gì vậy chạy lọc sọc không biết nữa. 엄마 쉬라고. Xe 어디? cho cái 어디? 어디? 아버님 맛이 어때요? 참 좋아요. 많이 저기. 아이 잘 됐어. Cà rốt nè, ăn cho sáng mắt. Dạo này mắt yếu quá, nhìn xa xa cỡ 4-5 mét là không thấy rõ. Bông cải nè, ăn đẹp da. Bên Việt Nam mình làm đám giỗ miền Tây là thịt kho vịt, hủ qua dòng thịt với lại đồ xào, lẩu rồi.
Bữa nay nhờ ăn đám giỗ Việt Nam mới được ăn cái món này, chứ mà ăn đám giỗ Hàn Quốc là ăn đồ chiên thấy bà nội luôn rồi đó, đồ chiên với cá hấp cả trăm món vậy đó. Làm cúng xong là cũng đến mắc dịch luôn. Miếng thịt bảo khô chắc lội ngon dễ sợ luôn. Bữa nay ở Hàn Quốc thời tiết khá là ấm luôn, không có lạnh. Cái này là cherry nè mọi người. Bây giờ bắt đầu vô mùa cherry hay gì đó. Thấy bán cũng nhiều mà đắt lắm. Một hộp mấy trái thì thôi mà 200.000 Việt Nam đồng. Chắc khoảng 200 g thôi. 국물 굉장히 맛있네. Này. Ba mình ăn nãy giờ bây giờ mới biết là nước canh nó ngon. Nước thịt kho. Tôm mới lột vỏ hết trơn luôn. Công nhận bà thợ nấu này nó có tâm mà ngon dễ sợ luôn mọi người. 이거 코코넛으로 끓였어요. 코코넛 물으로. 끓여놓은 게 맛있구나. Nè. Thịt mình kho bằng nước dừa mọi người, cho nên rất là ngon luôn. À, ở bên Hàn Quốc này mới có tin này chấn động mấy bữa trước mà do camera bị hư cho nên là không có nói được. Mà chắc là mọi người cũng đã biết rồi, là cái vụ chị người Việt Nam bị chồng giết rồi giấu xác đó mọi người. Thấy thương chị dễ sợ luôn, còn trẻ mới có 30 à mà lấy cái ông này tới 55 nè. Giàu quá. Phải chi mà chị lấy cái người nào mà trẻ trẻ khoảng 40 mấy á, mà thực sự muốn xây dựng hạnh phúc gia đình á thì nó sẽ may mắn hơn. Mình nghĩ là như vậy. Mà ông này ông ác dễ sợ luôn á. Cho dù mà mình có gì đi nữa thì mình cũng không nên giết người đúng không? Giờ ở tù rồi. Chưa con. Một cái lát. Một cái lát. 새우를 먹을래, 새우. Rồi thì hơi con tôm. Nè. Ăn cái nữa con. Mà cái người mà báo tin cho cảnh sát khi mà chị này mất tích á, là một người bạn Việt Nam, con trai Việt Nam. Cho nên mình nghĩ là có nhiều khi ông này ông ghen á mọi người, kiểu như là
chị này có bạn là người Việt Nam mà con trai á, khi có ổng ghen tuông rồi thêm nhiều chuyện xảy ra nữa, chuyện tiền bạc gì đó. Nghe nói chị này đòi đi làm. Thường thì mình mới qua là mình chưa được cho đi làm đâu mọi người, mới qua 3 tháng thì là người ta cho mình đi học tiếng trước, học văn hóa tìm hiểu này kia trước. Thì chắc là do là bất đồng, cộng thêm ông này có tâm tính không được tốt sẵn nữa cho nên là giết con ta luôn. Rồi ông ghen nữa. Đó, thì bây giờ ăn cơm xong rồi ăn trái cây nha mọi người. Ăn đám giỗ. Ở bên Hàn Quốc này vừa mới có vụ là 4 người tự tử ở một cái chung cư luôn á mọi người. Một bà mẹ đơn thân gần 50 tuổi với 2 đứa con và bạn của đứa con của mình. Đó, là con gái nha. Do cuộc sống nghèo khổ quá. Đứa con thì học đại học không có tiền. Bà mẹ thì mới bị nghỉ việc ở Paristai gì đó. Paristai là gì ta? Chắc một cái chuỗi tập đoàn thức ăn gì đó ha. Mà bị rung tay á mọi người, cho nên là không có làm việc được nữa. Là bắt đầu bị đuổi việc, rồi nhận trợ cấp một tháng 240 đô gì đó. Rồi không biết sao mà suy nghĩ quẩn quá rồi tự vẫn luôn. 4 người viết thư tuyệt mệnh của từng người xong rồi bắt đầu tự dẫn chết trong chung cư luôn mọi người. Mình nghĩ là cái gì nó cũng có nói thoát đúng không? Nếu như bây giờ không có tiền thì 2 đứa con gái đó mình có thể đi làm việc để mình sống được mà. 2 đứa con gái đi làm nuôi mẹ được mà, có gì đâu. Nhưng mà không biết sao tự tử. Mà dạo này ở Hàn Quốc tự tử nhiều lắm. Tự tử liên tục, nối tiếp nhau tại vì gặp vấn đề về cuộc sống á, về kinh tế á. Mình là mình sợ chết lắm. Mình không bao giờ tự tử đâu. Mạng sống cha mẹ cho quý lắm. Dù gặp khó khăn gì mình cũng có thể cố gắng vượt qua được. Đâu có ai sinh ra đều được sống trong sung sướng đâu mọi người. Cho nên là có chuyện gì thì mình cũng phải cố gắng, đừng bao giờ suy nghĩ tự vẫn xong mình vẫn còn phải chịu cảnh đầy đọa đó. Tức là mỗi ngày cái linh hồn của mình đều phải diễn lại cái cảnh mình tự tử cho tới khi nào mình hết cái số đó thì mình mới được đi đầu thai, chứ không phải là tự tử xong rồi hết đâu mọi người. Rồi cái chuyện này nữa, mấy hôm trước không biết mình có kể chưa, nhưng mà ba anh Campuchia này mới đi xuất khẩu lao động ngày đầu tiên nhập cảnh ở Hàn Quốc thì cái ông chủ ông mới đi đón trở về xứ Lào mọi người. Thì trên đường về thì bị tai nạn giao thông ngay chỗ cái đường hầm á, là chiếc xe một nơi, cái bánh một ngã, 4 người đều bị thương rất là nặng, trầm trọng luôn. Có nghĩa là bây giờ 95% là chết rồi đó, chỉ còn có 5% là sống thôi, đang cứu. Thì không biết bây giờ tin tức làm sao rồi, không biết sống chết nữa, nhưng mà thấy rất là đáng thương luôn. Mới qua ngày Hàn Quốc đầu tiên, mới qua Hàn Quốc ngày đầu tiên, chưa kịp nhìn cảnh đẹp, chưa kịp hết mừng nữa, đang trên đường về thì bị tai nạn rồi hết luôn, rồi mất tiêu hết luôn, còn gì nữa đâu nè. Còn gì nữa đâu. Trời ơi, người nhà ở bên Campuchia mà nghe gì chắc xỉu lên xỉu xuống luôn mà. Còn cái vụ gì tàu đánh cá 11 người ngoài biển đảo Jeju Tô á, trong đó có 6 người Việt Nam đàn ông, người Việt Nam mình chết chân luôn. Dạo này sao ở Hàn Quốc chết nhiều quá mọi người, cả người Hàn lẫn người Việt chết liên tục luôn. Hầu như là khoảng vài ngày lại có một vụ tai nạn. Rồi tin hót nữa là một bà mẹ này, người Hàn Quốc nha, đánh con gái 3 tuổi tới chết luôn. Mới hôm bữa thì bà y tá bệnh viện phụ sản quăng nhỏ xinh xinh, người Hàn nha,
quăng con người Hàn, nhỏ 엄마 bị 이거 갑자기 넘어졌어. nhỏ bị 엄마 돌 넘어졌어 돌. cái gì chấn thương sọ não, giờ coi giật gì nè, con Tâm mang nặng để đau mà bà quăng như là đồ chơi vậy đó. Còn bà này con bà tự để ra bà tự đánh rồi cho nhỏ chết luôn, mà nuôi tới 3 tuổi rồi đó, chắc có vấn đề về thần kinh hay sao. Dạo này loạn lạc quá. Bên Hồng Kông thì tao nói người chết như rạ, toàn là sinh viên đại học không. Chính phủ Hàn Quốc bây giờ ra lực là hỗ trợ cho phụ nữ nước ngoài kết hôn khi mà nhập cư vào Hàn Quốc là họ sẽ hỗ trợ cho mình liền luôn, từ ngày nhập cảnh đầu tiên luôn. Đó, bây giờ hồi đó giờ là cũng có rồi, thì mình qua đây là mình được đi học ở trung tâm đa văn hóa, được tham gia các hoạt động xã hội này kia, rồi được khi mà lỡ mình có bị xui, bị bạo hành hay là bị ly hôn với chồng hay như thế nào đó thì người ta cũng hỗ trợ cho mình. Bây giờ người ta bắt đầu thắt chặt cái luật này hơn, tại vì trong thời gian qua xảy ra 2 vụ. Một là bị chồng đánh là mấy tháng trước, cái vụ này là mới bị chồng giết 3 tháng nay, ở 3 ngày chứ lộn, mấy ngày nay chứ, qua 3 tháng bị chồng giết. Thôi hôm nay Tiên quay tới đây thôi, ngồi ăn mà bàn chuyện trên thế giới quá trời luôn. Cảm ơn mọi người đã xem video của Tiên nha. Đăng ký, nhấn chuông, like và comment ủng hộ cho kênh Nhà Quên TV nhanh chóng đạt 700.000 sub. Tạm biệt mọi người. 안녕. 감사합니다. 행복하세요. 감사합니다.